Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Leo Xỉn To. Trong một năm qua thì mình đã có cơ hội đến với 5 đất nước và đi qua hơn 18 thành phố khác nhau ở khắp châu Á. Mỗi quốc gia là một nền văn hóa khác nhau, mỗi thành phố lại là một bản sắc riêng biệt, không lẫn vào đâu được. Nhìn lại các hành trình đã qua thì mình thấy mình rất là may mắn khi có thể khám phá được nhiều nơi. Càng đi thì mình lại càng thấy được nhiều điều mới mẻ, và mỗi khi khép lại một hành trình thì bản thân mình lại học được nhiều điều hay ho. Để chọn ra được một nơi ấn tượng nhất đối với mình trong năm qua thì chắc chắn đó sẽ là thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc. Chính vì vậy trong video của ngày hôm nay, mình sẽ đưa ra top 10 gợi ý các điểm đến ở Bắc Kinh mà các bạn không thể bỏ qua khi lần đầu đến với thành phố này nha. Và mình cũng được biết rằng thì sắp tới Vietjet sẽ mở đường bay thẳng từ thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đến với thủ đô Bắc Kinh, cũng như là cả thành phố Quảng Châu nữa nha. Đây sẽ là hai chặng bay mới vô cùng tiện lợi, giúp cho chúng ta có thể trải nghiệm Trung Quốc dễ dàng hơn rất là nhiều, theo đúng tinh thần bay khắp thế giới là mới chính mình. Bây giờ hãy cùng mình đếm ngược các điểm đến có mặt trong top 10 của video hôm nay nha. Ở vị trí số 10 trong danh sách của ngày hôm nay sẽ là khu mua sắm Vương Phủ Tỉnh. Đây là một khu phố phức hợp mua sắm hiện đại nằm ngay trung tâm của thủ đô Bắc Kinh. Về mức độ quy mô và sự hoành tráng thì khu phố này có thể sánh ngang với khu phố đi bộ Nam Kinh ở Thượng Hải. Các bạn có thể đến đây vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày để mua sắm trong các trung tâm thương mại từ bình dân đến sang trọng. Xung quanh khu phố này cũng có rất là nhiều các quán ăn nổi tiếng và lâu đời để chúng ta có thể tha hồ thưởng thức ẩm thực từ khắp nơi ở Trung Quốc luôn. Các bạn có thể di chuyển đến khu mua sắm Vương Phủ Tỉnh bằng cách sử dụng hệ thống metro trong trung tâm của thành phố. Thời lượng tham quan ở khu vực này thì dành cỡ 1 đến 2 tiếng là đủ. Vị trí số 9 sẽ là Quốc Tử Giám. Nghe cái tên quen quen đúng không mọi người? Đến với Quốc Tử Giám ở Bắc Kinh thì các bạn sẽ có cơ hội nhìn thấy các tấm văn bia khổng lồ đặt trên lưng rùa, mang rất là nhiều những cái nét tương đồng với văn miếu Quốc Tử Giám ở Hà Nội. Khu vực này thì còn có đền Khổng Tử và nhiều công trình kiến trúc gắn liền với Nho giáo ở Trung Quốc. Nếu có dịp đến với Quốc Tử Giám vào mùa thu thì các bạn sẽ được đắm chìm trong sắc vàng rực rỡ của những cây ngân hạnh mà mức độ gây thương nhớ được cảnh báo là rất cao đó nha. Giá vé để tham quan Quốc Tử Giám là khoảng 30 nhân dân tệ, tức là khoảng đâu đó 120.000 tiền Việt Nam. Các bạn có thể dành từ 1 đến 2 tiếng để tham quan khu vực này. Các bạn có thể đến với Quốc Tử Giám bằng cách sử dụng hệ thống metro và mua vé ngay tại cổng ha. Xung quanh Quốc Tử Giám là một khu vực rộng lớn nơi các bạn có thể dành hàng giờ đồng hồ liền để khám phá các điểm đến nằm ở vị trí số 8 trong danh sách này. Đó chính là khu phố cổ Bắc Kinh, hay còn gọi là Hồ Đồng. Mình muốn gợi ý cho các bạn hãy dành thời gian để khám phá hai khu phố cổ. Một là khu phố Ngũ Đạo Doanh Hồ Đồng, hai là khu phố cổ Quốc Tử Giám. Các hàng quán ăn uống cà phê và những tiệm bán quà lưu niệm ở những khu Hồ Đồng này thì rất là có gu và đem lại cảm giác hoài cổ rất là hay luôn. Có thể nói là nếu đến với Bắc Kinh mà chưa rảo bước qua những khu phố cổ này thì bạn chưa thật sự chạm vào một phần lịch sử của thủ đô này đâu. Những cái khu phố cổ này thì cũng nằm trong trung tâm của thành phố Bắc Kinh, cho nên các bạn có thể dễ dàng di chuyển bằng metro. Thời lượng tham quan thì tùy vào các bạn, nếu như ai gấp quá thì có thể dành khoảng 1 tiếng đồng hồ. Còn nếu như ai có nhiều thời gian hơn muốn chill thì 2 đến 3 tiếng là khoảng thời gian phù hợp để các bạn có thể tận hưởng được hết không khí của cái khu vực phố cổ Bắc Kinh. Nằm ở vị trí số 7 sẽ là địa điểm lịch sử được xem là trái tim của thủ đô Bắc Kinh, với an ninh được thắt chặt hơn bất kỳ nơi nào khác ở Trung Quốc. Đó chính là quảng trường Thiên An Môn. Khu vực quảng trường rộng lớn này được bao quanh bởi các công trình kiến trúc quan trọng, ví dụ như là Lăng Mao Trạch Đông Đại lễ đường Nhân dân hay là Bảo tàng Quốc gia Trung Quốc. Và tất nhiên là không thể không kể đến cánh cổng Thiên An Môn, nơi treo chân dung của Mao Trạch Đông. Và rất ít người biết rằng đây là bức chân dung vẽ tay lớn nhất thế giới và được thay mới mỗi năm một lần. Với tính chất biểu tượng và quan trọng mang tầm vóc quốc gia như thế này, nên để vào được khu vực quảng trường Thiên An Môn thì các bạn nhớ đặt vé trước trên ứng dụng WeChat ít nhất là 1 tuần nha. Để đến được khu vực quảng trường Thiên An Môn này thì các bạn cũng có thể sử dụng hệ thống metro. Có thêm một lưu ý cho các bạn nữa là khu vực quảng trường Thiên An Môn này thì luôn luôn trong tình trạng đông đúc, cho nên là mình khuyên các bạn nên sắp xếp thời gian đi tham quan khu vực này thật là sớm vào buổi sáng để có thể tránh được dòng người đông đúc ha. Cung điện mùa hè của Từ Hy Thái Hậu sẽ là điểm đến tiếp theo trong danh sách này ở vị trí số 6. Địa điểm này là một phức hợp các công trình hoa viên, cung điện và đền chùa.
Hoa viên ở Di Hòa Viên được cho là khuôn mẫu thiết kế, ảnh hưởng đến các công trình hoa viên hoàng gia khắp nơi ở Trung Quốc. Ở đây thì cũng có các công trình kiến trúc mang tính chất giao thoa với phương Tây và gắn liền với các giai thoại liên quan đến Tần Hy Thái Hậu. Tuy vị trí nằm khá xa khu vực trung tâm thành phố, nhưng các bạn vẫn có thể tiếp cận đến nơi này bằng hệ thống tàu metro nha. Các bạn sẽ mất đâu đó khoảng 1 tiếng đồng hồ để di chuyển được đến Di Hòa Viên, và giá vé là 20 nhân dân tệ, tương đương với khoảng 70.000 đồng tiền Việt Nam. Mở đầu cho top 5 sẽ là quần thể kiến trúc Thiên Đàng. Khu vực rộng lớn này được xây dựng với mục đích tế trời, nơi thực hiện các nghi lễ cúng bái trời đất của hoàng gia xưa kia. Nổi bật nhất trong số các công trình tại đây là tòa nhà Kỳ Niên Điện, một trong những công trình biểu tượng của du lịch Trung Quốc. Ở đây thì còn lưu giữ các kiến trúc được mệnh danh là kỳ tích âm thanh, gợi lên rất nhiều sự tò mò cho du khách ở khắp nơi. Các bạn nhớ dành từ khoảng 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ để khám phá những bí ẩn thú vị gắn liền với các công trình kiến trúc ở đây nha. Nếu các bạn hỏi mình đến Bắc Kinh thì nên đi đâu để thuê cổ phục và chụp hình thì mình xin mạnh dạn đề xuất công viên Bắc Hải, địa điểm nằm ở vị trí số 4 trong danh sách này. Công viên này thì làm cho mình bất ngờ với vẻ đẹp thơ mộng của thiên nhiên cùng vô số các công trình kiến trúc đẹp. Mình đã tình cờ đến với công viên này vào mùa thu và đã phải lòng nơi này. Có thể ví công viên này là sự kết hợp của Tây Hồ Hàng Châu với lại Tử Cấm Thanh, nơi mà mình chắc chắn là các bạn sẽ chọn được những góc sống ảo lung linh và không cần phải chen lấn mệt mỏi để có được những tấm ảnh đẹp. Ở vị trí số 3, mình xin phép gọi tên Cung Vương Phủ. Đây là công trình vương phủ gắn liền với Hòa Thân, một ông tham quan nổi tiếng trong lịch sử của Trung Hoa. Người ta nói rằng một cung vương phủ thì có thể so sánh với một nửa bộ sách Triều Thanh, và đây cũng là công trình kiến trúc duy nhất được mang ra so sánh với Tử Cấm Thanh. Mình đặc biệt yêu thích công trình này vì những giá trị lịch sử và kiến trúc của nó gắn liền với rất nhiều những giai thoại ly kỳ. Đến đây thì các bạn còn có thể tận tay chạm vào phiến đá Thiên Hạ Đệ Nhất Phúc do vua Khang Hy đề bút mà ông Hòa Thân đã ăn cắp từ cố cung Tử Cấm Thanh mang về đây để làm của riêng. Nếu có lỡ bỏ qua địa điểm nằm ở vị trí số 2 sắp tới đây thì các bạn có thể đến Cung Vương Phủ để bù lại nha. Chắc chắn là khi nhắc đến Bắc Kinh thì phải nhắc đến Tử Cấm Thanh. Điểm đến nằm ở vị trí số 2 và là điểm đến mà mình chắc chắn rằng bất kỳ ai cũng không muốn bỏ lỡ. Ngoài việc nổi tiếng là công trình cung điện hoàng gia lớn nhất trên thế giới, cố cung Tử Cấm Thanh còn gắn liền với những câu chuyện cung đấu ly kỳ trong hậu cung, thu hút được sự hiếu kỳ và kích thích sự tò mò của biết bao du khách. Tuy nhiên, thử thách lớn nhất dành cho du khách khi đặt chân vào nơi này chính là cửa ải mua vé. Các bạn hãy chuẩn bị sẵn một đường truyền internet đủ tốt và đặt lịch mua vé đúng khung giờ mở bán trước 7 ngày để tranh một suất đặt chân vào khu cung điện nổi tiếng nhất thế giới này nha. Và nếu các bạn có ý định tham quan cố cung Tử Cấm Thanh thì có thể ghé qua bài viết hướng dẫn mua vé mà mình đang để ở phần mô tả của video để tìm hiểu thêm ha. Các bạn có biết công trình kiến trúc duy nhất có thể nhìn thấy từ mặt trăng là công trình nào không? Đó chính là Vạn Lý Trường Thành, địa điểm tham quan nằm ở vị trí số 1 trong danh sách của mình hôm nay. Và chắc là các bạn sẽ còn bất ngờ hơn khi biết rằng có đến 4 đoạn thành khác nhau đi qua địa phận của Bắc Kinh. Hai trong số đó được biết đến nhiều nhất là đoạn thành Bát Đạt Lĩnh và Mộ Điền Dục. Nếu đi du lịch theo tour thì các bạn sẽ thường được tham quan Bát Đạt Lĩnh. Còn nếu đi du lịch tự túc giống mình thì hãy thử thách bản thân đến với đoạn tường thành Mộ Điền Dục nha. Độ thử thách ở đoạn trường thành này sẽ cao hơn với rất nhiều những con dốc lên xuống chạy dọc sườn núi cùng với những cảnh quan ngoạn mục. Đây sẽ là một trải nghiệm mà các bạn không thể nào quên khi một lần đã đặt chân đến, xứng đáng nằm ở top 1 đỉnh nóc theo đúng nghĩa đen luôn. Và đó là danh sách các điểm đến ở Bắc Kinh nằm trong top 10 mà mình muốn chia sẻ với các bạn trong ngày hôm nay. Có điểm đến nào mà các bạn muốn bổ sung vào danh sách này không? Hãy bình luận ở bên dưới để mọi người cùng tham khảo nha. Nếu các bạn đã xem hết video này rồi thì mình xin cảm ơn rất nhiều và xin nhả ví cực mạnh để các bạn có thể nhanh thực hiện được một chuyến du lịch đến với Bắc Kinh nha. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video sắp tới. Cảm ơn các bạn đã chọn xem nội dung trên kênh của mình. Đừng quên nhấn like, share và subscribe trên kênh YouTube cũng như follow Instagram của mình để cập nhật nhanh nhất những hành trình du lịch sắp tới nha.